cách để kiểm tra máy hàn của chúng ta có bị mất pha hay không và nguồn điện ở trong nhà chúng ta còn đủ hay không ấy, dành cho những anh em thợ nghiệp dư cũng có thể kiểm tra được nhá. Với những bác thợ chuyên nghiệp thì anh em sẽ dùng đồng hồ để đo rồi đúng không ạ? Nhưng mà hôm nay thì không. Em sẽ lấy một cái ví dụ để chúng ta có thể kiểm tra thực tế nhá. Thì đây là một con máy hàn nó đang bị hiện tượng mất pha, nó sẽ như thế này các bác này. Đó, hàn rất là yếu đúng không ạ? Anh em làm cơ khí hoặc là ở dân dụng ấy, thì chúng ta sẽ không thể nào có đồng hồ để đo được đúng không ạ? Thì để mà đo được điện 380V thì em sẽ có một cái mẹo là em sẽ đấu song song hai cái bóng điện như này cho em. Anh em sẽ lấy song song hai cái bóng điện này cho em này. Với điện 380 thì chúng ta dùng như này, còn với điện 220V ấy thì chúng ta có thể dùng một bóng cũng được nhé. Thì đây là 3 pha điện vào này. Thì chúng ta sẽ lấy hai cái dây này, một dây đấu trụm rồi nhá. Hai dây này chúng ta sẽ chấm vào 3 cái pha đều nhau. Nếu mà nó sáng đều thì tức là không bị mất pha, còn nếu mà sáng yếu thì là sẽ bị mất pha các bác nhé. Với máy hàn chúng ta kiểm tra đầu nguồn vào trước này. Sáng đều này. Sáng đều này. Sáng đều này. Tức là điện vào đến đít máy rồi vẫn đủ pha thì chúng ta lại kiểm tra ở trong máy. Điện vào đến đít máy này đủ rồi ấy thì bắt đầu chúng ta sẽ kiểm tra ở bên trong. Thì khi anh em tháo vỏ ra chúng ta sẽ nhìn cho em ở các cái cực đầu cầu đấu cái điện vào này, xem là nó có bị đứt dây ở đâu không, bị mo ve đứt dây ở đâu không. Nếu mà không bị thì bắt đầu chúng ta lại kiểm tra ở cái phần con khởi này nhá. Ở trên này thì chắc chắn có điện rồi vì chúng ta đo ở dưới rồi. Bây giờ chúng ta đo phải bên dưới con khởi này. Thì các bác cần phải bóp cò vào thì con khởi nó mới hít thì nó mới có điện xuống đây nhá. Đấy, có thấy bóp cọc một phát con khởi nó hút vào này. Thì chúng ta lại đo tiếp. Sáng đều này. Sáng yếu này, có thấy yếu không? Đấy, đỏ lòm chưa? Sáng yếu này. Thì ngay lập tức là chúng ta sẽ khẳng định luôn là cái pha bên ngoài cùng này bị mất pha này. Bây giờ chúng ta đo ở trên xem có mất không nhá. Đấy, đo ở trên không mất mà nó chỉ chạy qua con khởi này thôi. Mà nó mất thì chắc chắn là bị cái pha này. Bây giờ chúng ta sẽ tháo kiểm tra cái pha này xem đúng là bị mo ve ở trong này không. Và đây là kết quả tiếp điểm của con khởi các bác này. Khi tháo ra thì hai bên này còn ok. Còn bên này thì tuét toe hết rồi, cho nên nó sẽ dẫn đến bị mất pha và cái máy hàn của chúng ta sẽ bị hàn yếu. Thì bây giờ chúng ta phải xử lý và thay cái con khởi này đi hoặc là thay cái tiếp điểm này đi nhá. Và sau khi chúng ta xử lý được cái phần mất pha thì chúng ta cùng xem kết quả nhá. Đó, hàn khỏe ngay các bác nhá. Một cái cách xử lý đơn giản thôi. Chỉ với chiếc bóng điện chúng ta có thể kiểm tra được đo mất pha của các loại máy hoặc đo mất pha trong gia đình chúng ta chuẩn 100% mà biết nó ở khu vực nào chúng ta có thể sửa được, không cần phải đồng hồ các bác nhá. Anh em thấy hữu ích nhớ bấm chia sẻ và follow kênh của em Hậu để cùng giao lưu nhiều hơn về kiến thức sửa máy hàn nhá. Hậu Máy Hàn giải đáp mọi thắc mắc về máy hàn.